lớp 11A5 xin gửi đến quý thầy cô cùng các bạn lời chúc sức khỏe và lời chào trân trọng nhất. Kính thưa quý thầy cô và các bạn, chiến tranh đã lùi xa, đất nước đã được hòa bình, thế nhưng những mất mát, đau thương thì vẫn còn đó. Để giành được độc lập, tự do và thống nhất đất nước, hàng triệu con người ưu tú trên mảnh đất hình chữ S đang ngã xuống. Sự hy sinh của các anh đã làm nở hoa độc lập, kết trái tự do cho đất nước Việt Nam mến yêu. Viết tiếp trang sử hào hùng ấy, những người lính thời bình ngày nay gánh vác trên vai nghĩa vụ vô cùng cao cả, cùng nhân dân thực hiện di chúc của Bác Hồ, xây dựng đất nước ta đàng hoàng hơn, to đẹp hơn. Như các bạn đã biết, tác phẩm Vợ chồng A Phủ được khép lại khi A Phủ và Mị trốn khỏi bản Hồng Ngài. Đây là cái kết mở. Các bạn đã bao giờ tò mò về cuộc sống của người họ sau này như thế nào chưa? Sau đây là trong những cái kết mà tập thể lớp 11A5 chúng em sáng tạo lên. Tiểu phẩm của chúng em với tựa đề Vợ chồng A Phủ ngoại truyện. Mời mọi người cùng thưởng thức. Đi nhanh lên rồi này, nó nhìn lại nó sẽ vừa to vừa béo này. Dắt một đoạn từ bản xuống chợ có 5 cây số này cũng mệt. Đi nhanh lên, mấy giờ về đến nhà ha? Thì tao đang cố để đi nhanh đây. Mày lặng như lợn ấy. Lặng gì mà nặng, nhưng mỏng manh dễ vỡ này. Mày nhìn lại đi. Nhanh lên, mấy giờ về đến nhà? Đi nhanh lên nào. Ôi rồi ôi, khổ thân cái con mụ dân tộc kia phải dắt cái thằng con ất ơ này xuống đây mua đồ. Mấy bạn chẳng biết gì, vợ chồng nhà nó đấy, cân nào nó chẳng xuống. Tôi đi hai mua kệ mọi chúng nó mà bán hàng đi. Chị ơi, bao của cô. Vâng, em cảm ơn. Ôi, không có gì. Anh là... Cô có phải Mị không? Mị đây. Mị à? Thế dạo này còn định ăn nào ngon để tự tử không? Ôi, thế dạo này anh có còn đánh nhau như xưa không? Dạo này ít rồi. Mình làm bên kiểm lâm dưới suối, không đánh nhau nữa. Thế cơ à? Alo. Mị đang Alo yêu anh à? Thế Mị đang Anh yêu đang ở đâu đấy? Anh sau sân khấu ấy. Cái này sân khấu đi, em có biến rồi. Thế Mị đang làm gì đây? Mỹ đang từ xuôi để đi đây để học đấy ạ. Thế à, thế A Phủ cũng đang đi về bản đây thì mình cùng đường rồi. Đi thôi. Chính nó là anh em. Chào cái đèn ra. Thằng Gâm. Bình tĩnh. Wow, bố mẹ à. Mày anh chào không? Sao? Nó bảo chào. Mày ai? Tao A Phủ đây. Cô A Phủ à? Mình đã xử đấy. A Sử à? Xin chào bạn, anh em mình. Nó cướp đồ đi phải xử thôi. Mày là cái chữ sử của tao rồi đấy. Nhỉ? Anh đâu phết nhỉ? Mày ngồi nhau nhá. Nữa mày Chúng mày đang làm gì đấy hả? Nó, chính nó là thằng, chính nó là ép con đồ của nó qua. Ô, Mỹ à? Vâng, Mị đây. Mỹ đi đâu vậy? Mị đi chơi thằng này. Mỹ có rảnh không? Mị giải. Mỹ về làm vợ anh là hai đi. không. Không phải không. Em vui.
Thế ơi, mày có chuyện vui lắm đúng kể này. Mà trước khi kể, có mời thầy bú phát cho đầu óc nó thanh thản ra. Thuốc nào hả? Vâng. Thầy, hôm nay con xuống chợ ấy, gặp lại thằng A Phủ. Nhưng mà con thấy nó mặc bộ quần áo cấm lâm nên là con thấy ngứa mắt, con đánh nó. Thằng A Phủ nó là cẩm lâm. Sao mày đánh nó? Thì ngứa mắt đánh thầy. Thằng cu này mày đánh nó rồi sao môi trường được nó bao nhiêu ruộng cần sa, cây gỗ to giờ tính sao? Gì đó? Ai đẻ ra mày mà ngu thế? Thầy đẻ con á. Gì đó? Trong khi cha con xã A Sử đang bàn về sau khi bị đánh xong, A Phủ về cùng dân quanh. Quân danh nhận ngay nhiệm vụ tuần tra quanh bản Hồng Ngài. Alo. Cần sa đứt cần sa cái nhiều thế. Cô cho con hỏi dưới này là sao bạn mình trồng nhiều cần sa thế? Rồi anh mới về nên không biết thôi. Cái rộng cần này ấy là của bố con nhà thằng A Sử. Dân làng này đều là con lậu ở nhà nó, cho nên là nhà nó bắt. Nên là chúng tôi phải phá hết dụng nước hoa màu để trồng cây cần cho nhà nó. À thế à? Tôi cảm ơn nhé. Nhớ ra rồi. Phải đến nhà thầy chuẩn bị chúng mày đâu, chuẩn bị cho tao 1 cân thịt chó, 1 đĩa thịt trâu gác bếp. Thôi, có phải nào không? Một đây. Bring that ass back like a boom, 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 boom. Vào nhà đây. Đến tìm Mo việc gì nhỉ? Mo xem cho con năm nay làm ăn thế nào. Làm ăn thế nào, có vận hạn gì không? Cái gì cơ? Đã bảo là xem làm ăn với vận hạn là cái gì không? Cợt thánh mày nói thế à? Mo xem cho con làm ăn thế nào, có vận hạn gì không? Để thầy xem vận hạn à? Làm ăn à? Tất cả ngồi gọi vào để thấy Thuấn rồi gọi thần về nhá. Lê sao? Có lẽ Nam Mô Di Đà Phật, có lẽ Nam Mô Di Đà Phật, có lẽ Nam Mô Di Đà Phật. Có lẽ chín phương trời, có lẽ 10 phương Phật, các chư Phật 10 phương. Hôm nay có cha con thật sử cha đến, xin thần ban phép có lộc về hưởng thụ ngài cho con phép để con phá cho gia đình nhà nó. Xem thế nào năm nay làm ăn như nào, xin thần về, xin cô xin cậu về. Thần về rồi, thần chuẩn bị về rồi đấy. Chúa rừng xanh cô làm chúa rừng xanh và người sống động nguyện thành trong tay. Thần về.
Cha con thật sự cha nghe đây. Hôm nay thần thương thần về thần nói cho vài câu nhá. Năm nay làm ăn thất bát, hạn lớn. Cha con nhà mày xem, tất cả đều là do lỗi của con ngu mà ra. Rồi là hại dân nhiều nhá, bắt lạc dân nhá. Đấy, bao nhiêu ruộng cần sa gỗ thì cẩn thận nhá. Nghe thầy nói thế thì về mà chuẩn bị lo liệu đi, xem tình hình thế nào nhá. Không mà năm nay hạn lớn chúng mày chết. Thần đi rồi, mệt quá, sư chúng mày. Đấy, xem thầy phán gì thì về mà chuẩn bị lo liệu đi. Đấy. Ở trên lễ còn ao đâu nhỉ? Lễ sao kia mà? Lễ đâu? Rồi, có lễ rồi thì đi về đi, xem thần thế nào nhá. Nó thanh thản như thế này ạ. Tính cái nào để quan tính. Cùng lắm đốt mồm nó mấy chục cho nó im. Thích luôn đấy. Tất cả giơ tay lên đầu. Ngồi im. Gô cổ hai thằng kia vào. Được vì lèo đồ bắt. Đứng lên. Canh biết canh đang làm gì không? Không nhìn thấy gì à? Ai cho phép các anh sử dụng chất kích thích? Phê để dùng thôi. Bắt tất cả chúng nó đi về rồi. Để quét. À khoan từ từ. Anh rõ. Mị đâu? Mặt thằng A Sử này không nói cho mày biết mị đâu rồi nó gì con nhá. À thế à? Thôi về đi. Mẹ thằng A Sử kia mày cứu bố mày không? Mị đâu? Anh gửi mì đấy, có mì trong kho đây. Kho à? À đây rồi. Đúng rồi. Cảm ơn chú A Sử đã cứu Mị. Có gì chuyện phải làm thôi. Cuộc đời này Mị xin dành chọn cho Anh ghê. Thấy miền đất nào thiếu thốn và gian khổ nhất, nơi ấy có các anh. Dù bất cứ trong hoàn cảnh nào, những người lính vẫn từng ngày từng giờ ra sức bảo vệ và dựng xây đất nước. Họ đã phải hy sinh rất nhiều để ta có cuộc sống ngày hôm nay. Vậy nên chúng ta cần biết ơn những người đã hy sinh thầm lặng cho đất nước này. Alo. Có